Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Bánh trung thu nhân thập cẩm có lẽ đã quá quen thuộc với mọi người phải không ạ? Năm nay mình thử vào bếp làm món bánh thập cẩm nhưng sẽ không dùng những thành phần giàu chất béo như là bánh truyền thống. Thay vào đó là những loại hạt giàu dinh dưỡng và rất tốt cho sức khỏe nha. Bây giờ mình cùng chuẩn bị những nguyên liệu để làm bánh. Như những video về bánh trung thu trước, mình cũng chia ra thành 2 phần, gồm vỏ bánh và nhân bánh để các bạn tiện theo dõi hơn. Đầu tiên mình sẽ trộn bột để làm vỏ bánh trước nha các bạn. Mình cho vào thố nước đường bánh nướng nè, đính dầu ăn và nước tro tàu. Sau đó trộn đều hỗn hợp này lên. Cuối cùng mình rây bột mì vào. Trộn đều để bột thấm đều hỗn hợp. Sau đó dùng tay nhào bột để bột thiệt là mịn và dẻo nha. Bạn nào không dùng nước tro tàu có thể tham khảo công thức vỏ bánh, sử dụng baking soda và bơ đậu phộng để thay thế. Link mình để dưới phần mô tả của video nhé. Hỗn hợp bột vo bánh nên như thế này là được nè các bạn. Rồi sau đó đậy kín và để bột nghỉ trong 1 giờ. Tiếp theo mình sẽ làm phần nhân thập cẩm ngũ hạt. Đây là tất cả những loại hạt mà mình đã chuẩn bị. Các bạn có thể làm bằng bất cứ hạt nào mà bạn thích nha. Đầu tiên mình sẽ nướng chín hạt. Hạt nào đã chín rồi thì các bạn không cần nướng nữa nha. Mình cho các loại hạt còn lại vào để nướng trong lò ở nhiệt độ 150 độ C. Tùy kích thước hạt mà thời gian nướng sẽ lâu hay mau các bạn nhé. Hạt điều, hạt hạnh nhân và hạt ốc chó lớn hơn nên mình nướng từ 12 đến 15 phút. Còn hạt thông thì mình nướng 8 đến 10 phút là được. Các bạn cũng có thể rang trên chảo cũng được nha. Hạt sau khi nướng xong các bạn thử giòn và thơm là chín rồi đó. Hạt mè mình sẽ đem đi rang với lửa nhỏ, rang đến khi vàng thơm là được nha các bạn. Bây giờ mình sẽ giã nhỏ những hạt này ra nha. Hạt giã nhỏ như hạt lựu là được nha các bạn. Giã xong rồi mình sẽ trộn nhân luôn. Mình trộn hỗn hợp nước trước nè, cho vào tô mật ong, đính dầu ăn, dầu mè, đính đường và trộn đều hỗn hợp. Sau đó cho tất cả chỗ hạt vào và trộn đều. Sau khi trộn xong các bạn cho thêm một ít muối để điều vị, bánh sẽ ngon hơn. Tiếp theo mình cho từ từ đến hết chỗ bột bánh dẻo và trộn đều. Nếu thấy phần nhân vẫn còn khá khô, không bắt thành viên được, các bạn cho từng muỗng nước vào. Nhớ là nước đun sôi để nguội nha. Và các bạn trộn đều cho tới khi mình có thể bắt thành viên tròn như thế này là được. Mình làm bánh 150g với tỷ lệ 2 x 1 vỏ, nên nhân bánh sẽ là 100g. Mình chia được khoảng 10 viên nhân đó các bạn. Bây giờ mình sẽ chia phần vỏ bánh. Vỏ bánh là 50g một phần. Với số bột mình đã trộn, mình làm được khoảng 10 bánh nha các bạn. Sau khi chia vỏ xong, bây giờ mình sẽ đóng bánh. Cán bột thành hình tròn có đường kính gần gấp đôi đường kính của nhân.
Phủ nhẹ nhàng lên nhân và bọc lại cẩn thận, tránh để không khí lọt vào giữa phần nhân và phần vỏ. Khi nướng bánh sẽ bị phù nứt và mất nét. Dùng đầu ngón tay đẩy bột cho phủ hết viên nhân như thế này nè. Cuối cùng các bạn vo tròn lại một lần nữa để mặt bánh phẳng mịn tròn đều là được. Áo thêm một lớp bột bên ngoài trước khi đóng bánh. Mình phết lên một lớp dầu mỏng vào khuôn. Sau đó cho bánh vào khuôn. Dùng cùm tay ấn nhẹ cho bánh hít vào khuôn, rồi đặt khuôn xuống và ấn mạnh tay và giữ chặt trong 10 giây cho bánh định hình, rồi nhấc khuôn ra. Lưu ý là nhân thập cẩm khá cứng nên các bạn dùng lực ấn mạnh một chút thì bánh mới đẹp và sắc nét nha. Khuôn của mình là dùng khuôn 150g hoa sen 3D. Mình rất thích dùng khuôn này vì nó cho bánh vừa phải, hoa văn rất sắc nét. Mình đã đóng bánh xong hết rồi. Bây giờ mình làm nóng lò ở nhiệt độ 350 độ F, tức là 180 độ C đó các bạn. Sau đó xịt nước lên mặt bánh và cho vào lò. Mình sẽ nướng trong vòng 10 phút. Trong khi chờ bánh thì mình sẽ pha dung dịch quét mặt bánh, gồm một lòng đỏ, trứng và 2 thìa cà phê sữa tươi. Đánh tan và dùng một cọ mềm để quét mặt bánh. Bánh đã nướng xong lần 1 rồi. Mình lấy bánh ra khỏi lò nè, để cho bánh nguội. Và sau đó quét một lớp trứng mỏng lên bề mặt bánh và xung quanh thành bánh nha. Nhớ đừng quét trứng khi bánh còn nóng nha các bạn. Bánh sẽ dễ bị nứt mặt. Và mình đừng có quét quá dày thì bánh sẽ bị mất nét hoa văn. Rồi sau đó mình cho tiếp vào lò và nướng lần 2 ở nhiệt độ 180 độ C trong 10 phút nữa. Các bạn nhớ canh, khi thấy màu sắc của bánh ưng ý là được nha. Và đây là bánh trung thu thập cẩm hạt của mình đã nướng xong rồi nè mọi người. Bây giờ mình để nguội và sau đó bỏ vào hộp để bảo quản nha. Bánh nướng xong để khoảng 2 ngày sẽ cho màu đều và đẹp hơn, và vỏ bánh cũng sẽ mềm và ngon hơn nha. Thành phẩm bánh trung thu có màu nâu vàng đẹp nè. Vỏ bánh mềm không khô cứng. Mình cắt bánh ra nè. Bánh rất thơm từ các loại hạt và mè. Vỏ bánh và nhân bánh không bị tách lớp. Khi ăn, nhân bánh có chứa nhiều loại hạt, vị bùi bùi béo béo, rất ngon và giàu chất dinh dưỡng nữa đó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Chúc các bạn làm thành công với món bánh trung thu thập cẩm ngũ hạt này nha. Nếu thích video các bạn nhớ nhấn nút like và chia sẻ với bạn bè cùng xem. Đừng quên đăng ký và nhấn vào cái chuông để nhận những video về công thức nấu ăn của kênh Cô Ba Bình Dương sớm nhất nha các bạn. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem những công thức nấu ăn dưới dạng bài viết nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.